Sau khi tớ chuyển đến nhà mới, cô hàng xóm đối diện ngang nhiên bước vào nhà tớ luôn. Còn cầm điện thoại quay tớ vừa tắm xong nữa chứ. Anh yêu, anh xem cô này dáng đẹp không nè? Sau này em quay cho anh xem mỗi ngày nhé. Sau đó, họ còn làm hại con mèo của tớ. Rồi đắc ý nói, chỉ là con vật thôi mà, có gì đâu. Cậu tức cái gì chứ? Nghe vậy, tớ run lên bần bật. Nhưng không phải vì tức giận, mà là vì phấn khích. Họ đâu biết, tớ vừa mới ra khỏi bệnh viện tâm thần đấy. Mấy người này đúng là món đồ chơi thú vị đây. Hôm đó, tớ vừa dọn nhà xong, tắm rửa, thay đồ sạch sẽ, chưa kịp thở phào một cái. Cánh cửa khép hờ bị đẩy mạnh ra. Rồi một cô gái cầm điện thoại bước vào. Ôi anh yêu, cô này là người mới chuyển đến hôm nay đấy. Thế nào, dáng người cũng ổn chứ hả? Sau này em quay cho anh xem mỗi ngày. Cô ta chĩa camera vào tớ, lúc tớ vừa mặc đồ xong. Tớ nghe từ điện thoại cô ta, tiếng cười ha ha của một người đàn ông. Tự dưng nhà tớ có người lạ xông vào. Tức muốn xì khói luôn. Lúc này tớ mới nhớ ra, vội quá chưa khóa cửa kỹ. Cô là ai? Làm gì vậy? Sao tự tiện quay phim trong nhà tôi? Keo kiệt thế, quay tí có sao đâu. Cậu mặc kiểu này, chẳng phải để người ta ngắm sao? Cô ta cười khẩy một cái, rồi cứ thế đi thẳng vào phòng khách. Tớ ngơ ngác nhìn xuống, bộ đồ ngủ bình thường trên người mình. Tức đến bốc hỏa, đuổi theo luôn. Ôi trời, nhà cậu rộng thế này cơ à? Tôi bảo nhé, một mình cậu ở nhà to thế này cũng phí thôi. Chi bằng để phòng khách làm chỗ chung. Hàng xóm dùng chung cho tiện. Ồ, còn nuôi mèo nữa hả? Tôi nói thật, tụi trẻ các cậu không biết hiếu thảo. Đôi khi đối xử với ba mẹ còn chẳng bằng với thú cưng. Cô ta đá một phát vào ổ của tí tẹo, làm con mèo giật mình xù lông lên, chạy biến đi mất. Tớ tức đến mức máu dồn lên đầu. Tớ máu cô ta ngay. Đẩy ra ngoài cửa, cút ra ngoài, chỗ này không chào đón cô. Vào lần nữa là tôi báo cảnh sát đấy. Cậu hung dữ với tôi làm gì chứ? Nghe tớ dọa báo cảnh sát, cô ta trốn mất dép ngay. Nhưng tiện tay còn mượn luôn hộp dâu trên bàn tớ. Tức đến mức tớ bật cười luôn. Đây là kiểu người gì vậy trời? Bảo sao nhà này thuê rẻ thế? Hóa ra có hàng xóm kiểu này. Sau này phải tìm cách tránh xa họ mới được. Nhưng ai ngờ đâu, tớ muốn tránh hai người điên này, mà họ lại cứ thích tìm đến cửa. Tối hôm đó, đang ngủ ngon lành, tớ bị tiếng đập cửa ầm ầm làm tỉnh giấc. Kìm bực bội vì bị đánh thức. Tớ ra mở cửa. Ai đó? Mở cửa ra ngay cho tao. Dám mắng vợ tao, mày còn muốn ngủ ngon hả? Mở cửa mau. Tớ nhìn qua mắt mèo, thấy một ông trung niên đứng ngoài, đang đập cửa nhà tớ túi bụi. Miệng thì chửi lên. Bên cạnh là cô gái sáng nay. Chắc hẳn đây là cặp đôi thuê nhà đối diện rồi. Nhìn hai người này, tớ thấy bực bội dâng lên tận cổ. Trời ơi, gặp phải cái gì không vậy? Cô gái còn giả vờ khóc lóc bên cạnh ông ta. Anh ơi, chính cô ta đấy. Sáng nay mắng em dữ lắm. Nghe xong câu này, ông ta gào lên còn to hơn. Mở cửa ra, không thì đừng trách tao. Tớ đâu có ngốc mà mở cửa cho họ. Lập tức cầm điện thoại lên, gọi ngay cho bảo vệ khu nhà. Hello, anh ơi, cửa nhà em có người gây rối. Anh qua giúp em với. Chắc quen với chiến tích của cặp đôi này rồi. Bảo vệ đến ngay tức thì. Hai người kia đành lầm bầm bỏ đi. Nhưng trước khi đi còn để lại một câu dọa dẫm. Cứ chờ đó, tao sẽ cho mày biết tay. Đuổi họ đi xong, anh bảo vệ mặt buồn rầu bảo tớ, cô gái, anh khuyên em nên dọn đi sớm đi. Hai người này khó đối phó lắm. Trước em đã có mấy nhà bỏ đi rồi. Tớ chép miệng. Chuyện hai người này làm đúng là không giống người bình thường thật. Anh bảo vệ, kể em nghe chút đi. Trước đây họ làm gì vậy anh? Anh bảo vệ bắt đầu kể hết luôn. Bao nhiêu chuyện kỳ cục nói không ngừng. Tớ nghe mà tròn mắt ngạc nhiên. Trước khi đi, anh bảo vệ còn dặn thêm. Theo tính hai người này, chắc chắn không chịu dừng lại đâu. Dạo này em cẩn thận một chút nhé. Tớ gật đầu, bảo sẽ để ý kỹ hơn. Nhưng không ngờ họ trả đũa nhanh thế. Sáng hôm sau, tớ định dắt tí tiểu đi dạo. Mở cửa ra, một mùi hôi kinh khủng xộc thẳng vào mặt. Tớ suýt nôn tại chỗ luôn.
Nhìn xuống mới thấy, trước cửa nhà tớ bị đổ đầy thứ nước gì đó thối hoác. Cộng thêm một đống rác bừa bộn, chặn kín đường ra vào luôn. Mùi hôi làm tớ cay cả mắt. Đúng lúc đó, từ nhà đối diện vang lên tiếng cười khoái chí. Cho mày biết tay nhé. Quả nhiên là tác phẩm của cặp đôi kia. Đóng cửa lại, nghĩ đến trò bẩn của họ. Tớ tức đến phát điên. Nhưng tớ đâu phải kiểu người dễ bắt nạt. Họ đã chơi bẩn thế này thì phải trả đũa lại thôi. Tớ nhớ ra, anh bảo vệ nói họ thích nhặt đồ ăn ngoài và... Thế là tớ nghĩ ra một kế hay ho. Gọi cô lao công dọn sạch cửa trước. Rồi tớ lên mạng đặt hàng ầm ầm. Đúng như dự đoán, mấy gói hàng để trước cửa họ thu gom hết. Vài ngày sau, tớ đặt thêm một thùng đầy rán lớn từ Quảng Châu. Hàng về đến nơi, tớ đổ hết rán vào hộp trái cây Chezy. Dán kín lại, để trước cửa. Tớ không tin, hai người thích của rẻ kia lại bỏ qua cơ hội ngon thế này. Quả nhiên, đến giờ ông kia tan làm về. Ông ta thấy hộp Chezy trước cửa nhà tớ. Mặt sáng rỡ lên, nhặt luôn không chần chừ. Miệng lẩm bẩm, con nhỏ này ăn xăng thế. Đúng là không biết xấu hổ, rồi hí hửng mang hộp về nhà. Tớ đếm ngược trong lòng. 3, 2, 1. Bên kia vang lên 2 tiếng hét chói tai. Chẳng mấy chốc, cửa tớ bị đập rầm rầm. Tớ mở cửa ra, nhìn hai người đang hoảng loạn. Cười tuê tét đầy ngây thơ. Có chuyện gì vậy ta? Đồ tệ hại. Ông kia vung tay định lao vào tớ. Tớ nhanh nhẹn né được. Giả vờ hoảng hốt. Kìa, làm gì vậy? Sao tự nhiên lại gây sự thế? Cô kia sợ đến run chân. Cậu còn giả vờ nữa hả? Chắc chắn là cậu cố ý bỏ đống côn trùng đó vào hộp. Để bọn tôi lấy chứ gì? Cậu đúng là xấu xa. Coi như bọn tôi lấy cậu mấy gói hàng thôi. Sao lòng dạ cậu ác thế hả? Tớ giả vờ ngạc nhiên. Không lẽ nào hai người lấy luôn đống rán tớ mua cho thú cưng hả? Thảo nào tớ tìm mãi không thấy. Tôi còn đang thắc mắc rán của mình đâu mất rồi. Nghe đến từ rán, cô kia bịt miệng, xin nôn tại chỗ. Ông kia cười khẩy, tao sẽ báo cảnh sát. Đợi cảnh sát đến, mày sẽ biết tay tao. Đúng là ngốc thật. Tớ nhún vai thản nhiên, báo cảnh sát à? Cảnh sát đến nhanh lắm luôn. Dẫn đầu là chú Vương, người quen cũ của tớ. Tớ cười tươi chào một cái. Chú Vương thấy mặt tớ liền nghiêm túc ngay. Như chuẩn bị đối phó chuyện lớn. Như yên, cháu lại gây họa gì nữa hả? Tớ vội xua tay phân trần. Lần này không phải cháu đâu. Rõ ràng là hai người kia gây chuyện trước. Chú Vương thở phào rõ rệt. Ông kia tức tối hét lên, cảnh sát. Con nhỏ đối diện cố ý mua rán. Hại nhà tôi khổ sở. Tớ lập tức phản bác, chú cảnh sát ơi. Cháu mua đồ đàng hoàng, để trước cửa. Ai ngờ hai người này lấy mất của cháu. Họ ăn trộm đồ của cháu đó. Ông kia gào lên, cô đúng là đồ tệ. Mua rán mà cố tình để trong hộp Chezy. Rõ ràng muốn chơi bẩn bọn tôi. Ông ta hét toáng lên, giơ tay định lao vào tớ. Nhưng bị cảnh sát chặn lại ngay. Tớ cười khẩy một cái, rồi bật đoạn ghi âm lên. Đúng là lúc bọn tớ cãi nhau vừa nãy. Họ thừa nhận đã lấy trộm đồ của tớ. Chưa hết, tớ còn có video giám sát. Họ đâu ngờ tớ đã lắp camera từ trước, gọi người đến lắp ngay hôm đó. Trong camera, ông ta cười đắc ý, hí hửng. Mang gói hàng của tớ về nhà, bằng chứng rõ như ban ngày. Hai chú cảnh sát nghiêm mặt lại. Hai người này, theo chúng tôi về đồn nhé. Nghe câu này, ông kia mặt đầy bất. Ông ta đẩy chú Vương đứng phía trước. Lừa tao hả? Con nhỏ này chắc chắn thuê mày đúng không? Ông ta chửi bới sùm. Chú Vương bị đẩy lảo đảo. Chú cảnh sát còn lại nghiêm giọng, tức giận lên hẳn. Ngừng hành động ngay. Đây là tấn công cảnh sát đấy. Nhưng rõ ràng ông ta không chịu nghe. Chưa hết, cô vợ bên cạnh thấy anh yêu của mình bị ngăn, hét lên một tiếng, lao vào cảnh sát. Nhưng sức yếu như gà, bị khống chế ngay tức thì. Hai người này vì trộm cắp cộng thêm gây rối, bị giữ lại 1 tháng. Tin này vừa ra, ai từng khổ sở vì họ đều vui mừng khôn xiết. Nhưng cũng có người tốt bụng nhắc tớ,
Hai người này thù dai và khó đối phó lắm. Cậu cẩn thận nhé. Khó đến đâu mà chẳng bị tớ tóm gọn. Tớ huýt sáo một cái. Chẳng để tâm lắm. Đuổi được rắc rối đi. Tớ nhanh chóng sống yên ổn, thoải mái. Thoải mái đến mức tớ suýt quên mất một tháng trôi qua. Cho đến một buổi sáng, tớ chạy bộ về nhà. Vừa đến cửa nhà, chân tớ như bị đóng băng tại chỗ. Máu dồn từ chân lên tận đầu, làm tớ suýt đứng không vững. Tí tẹo. Tớ run rẩy, quỵ xuống đất đánh bịch một cái. Tí tẹo, tí tẹo, tí tẹo. Nó đã không còn nữa, cơ thể nó bị làm tổn thương nặng. Vết máu đã khô lại. Tớ luống cuống ôm tí tẹo vào lòng, cố gọi nó tỉnh lại. Nhưng chẳng có tác dụng, tiếng bước chân vang lên sau lưng. Một giọng nói quen thuộc cất lên. Ôi, đây chẳng phải con mèo của cô sao? Trời cao có mắt, loại này đáng ra phải biến mất. Tớ trợn mắt nhìn chằm chằm người đó. Là anh làm hại tí tẹo của tôi. Ông ta giật mình lùi một bước, nhưng rồi lấy lại bình tĩnh, nở nụ cười đắc ý. Tao thì sao? Chỉ là con vật thôi mà. Yên phận đi, không thì tao có cách trị mày. Ông ta cười khoái chí. Cánh cửa đóng lại. Bên trong vang lên tiếng cười nói hả hê của hai người. Tớ ôm tí tẹo về nhà. Nhìn nó không còn hơi thở. Tay tớ run lên không ngừng. Nhưng không phải sợ, mà là phấn khích. Suy nghĩ một lúc lâu, tớ bấm một số điện thoại không tên. Anh Sáu, em có vụ làm ăn chắc thắng. Anh làm không?